thản nhiên, lạnh lùng và tàn nhẫn. Đó là cách Thaddeus Singh bước vào cửa hàng buôn ninh ở Mile End vào đầu tháng 3 năm 2021. Hắn ký tên vào sổ phòng dịch Covid một cách bình thản, rồi từ từ dạo bước dọc các lối đi, tìm kiếm những công cụ hoàn hảo cho kế hoạch tàn độc của mình. Trong giỏ hàng lần lượt xuất hiện một chiếc xẻng, dây cáp, băng keo, găng tay và một căn xăng. Không ai trong cửa hàng hôm đó có thể ngờ rằng những món đồ tưởng chừng như rất đỗi bình thường này sẽ trở thành công cụ của một trong những vụ án mạng gây chấn động nhất tại Nam Úc. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào vụ án đau lòng của Jasmine Kaur, một nữ sinh viên điều dưỡng 21 tuổi, người đã phải trả giá bằng chính mạng sống của mình chỉ vì dám nói lời chia tay. Và trước khi bắt đầu, đừng quên ủng hộ kênh bằng một like và một subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Năm 2016, như bao thanh niên Ấn Độ khác mang theo giấc mơ đổi đời, Thaddeus Singh rời làng quê Balala ở vùng Samrala để đến thành phố Adelaide của Úc. Tại đây, anh ta theo học ngành khoa học máy tính tại Đại học UNISA. Chính trong môi trường đại học này, Singh đã gặp Jasmine Kaur, một cô gái trẻ trung xinh đẹp cũng là sinh viên người Ấn, theo học ngành điều dưỡng. Gia đình Jasmine vốn có gốc gác từ Narendra, đã định cư tại Adelaide được một thời gian. Ban đầu mối quan hệ giữa họ là một câu chuyện tình sinh viên ngọt ngào. Dù chỉ kéo dài 9 tháng, nhưng khoảng thời gian đó chứa đựng biết bao cung bậc cảm xúc. Với Singh, đây có lẽ là mối tình sâu đậm nhất mà anh ta từng trải qua. Tuy nhiên, tình yêu ấy sớm trở nên ngột ngạt khi Singh bộc lộ những hành vi kiểm soát và chiếm hữu thái quá. Anh ta luôn dò hỏi về nơi Jasmine đến, người cô gặp và những ai cô trò chuyện. Mọi hoạt động của cô đều phải được báo cáo và xin phép. Jasmine cố gắng chấm dứt những hành vi kiểm soát này, nhưng mọi nỗ lực đều bất thành. Cuối cùng, khi không thể tiếp tục chịu đựng, cô đã quyết định chấm dứt mối quan hệ. Ngày 28 tháng 1 năm 2021, trong trạng thái hoảng loạn và bất lực, Jasmine đã đến đồn cảnh sát để trình báo về hành vi đe dọa và ám ảnh của Singh. Cô dũng cảm khai rằng anh ta quá chiếm hữu và muốn kiểm soát toàn bộ cuộc sống của tôi. Jasmine cũng cho biết rằng cô đã chính thức chia tay Singh vào ngày 4 tháng 1 năm 2021, nhưng anh ta không thể chấp nhận sự thật này và thậm chí còn đe dọa kết thúc cuộc sống. Mặc dù lời đe dọa như vậy không phải hiếm gặp trong các trường hợp tương tự, nhưng với Singh, điều này không chỉ là những lời nói suông. Anh ta từng phải điều trị tại một bệnh viện tâm thần. Dựa trên những lời khai của Jasmine, Singh bị cảnh cáo về hành vi rình rập vào tháng 2 năm 2021. Cảnh sát cũng nhấn mạnh rằng bất kỳ hành động tương tự nào trong tương lai đều có thể dẫn đến việc anh ta bị bắt giữ. Kể từ đó, Singh ngừng theo dõi Jasmine công khai, nhưng âm thầm vạch ra một kế hoạch man dợ nhằm trừng phạt cô gái trẻ. Đầu tháng 3 năm 2021, Singh bước vào cửa hàng Bunnings và mua một loạt vật dụng đáng ngờ: xẻng, dây cáp, băng keo, găng tay và một căn xăng. Camera an ninh ghi lại hình ảnh Singh thản nhiên đi lại trong cửa hàng, thậm chí còn hỏi nhân viên để được giúp đỡ trước khi thanh toán. Không ai trong cửa hàng hôm ấy nhận ra bất kỳ dấu hiệu khả nghi nào. Sau khi hoàn tất bước đầu tiên của kế hoạch, Singh mượn xe của một người bạn và thay thẻ SIM điện thoại để tránh bị lần theo dấu vết. Hắn lái chiếc Commodore màu xanh đến Southern Cross Home, nơi Jasmine làm việc. Khoảng 10 giờ tối, khi Jasmine tăng ca và đi bộ ra bãi đậu xe, Singh đã phục sẵn từ trước. Trong tích tắc, Jasmine bị hắn khống chế đưa vào xe mà không kịp phản kháng. Ban đầu cô không hiểu chuyện gì đang xảy ra, nhưng cảm giác lo sợ dần chiếm lấy tâm trí khi nhận ra Singh đang lái xe với một mục đích rõ ràng. Nỗi sợ hãi trào dâng, hắn ta đang đưa cô đi đâu? Hành trình ám ảnh của Jasmine được ghi lại qua một loạt camera an ninh. Lúc 10 giờ 46 phút tối, chiếc xe xuất hiện tại Virginia. Tiếp đó, nó được nhìn thấy gần Tuwell lúc 12 giờ 9 phút sáng và di chuyển qua Port Wakefield lúc 12 giờ 40 phút sáng. Trong suốt gần 3 tiếng đồng hồ, Jasmine bị buộc tay chân và giam cầm trong không gian ngột ngạt của chiếc xe, bị người đàn ông cô từng yêu thương đưa đến một nơi xa lạ, tối tăm. Cuối cùng vào lúc 3 giờ 7 phút sáng, chiếc xe của Singh xuất hiện tại Stirling North, cách nơi Jasmine bị bắt cóc hơn 650 km và gần 5 tiếng đồng hồ lái xe. Sau một đêm dài di chuyển, Singh dừng lại gần mỏm đá tử thần thuộc dãy Flinders. Tay chân Jasmine bị trói chặt, mắt bị bịt kín, không còn khả năng kháng cự. Cô tuyệt vọng chờ đợi số phận trong khi Singh thản nhiên dùng chiếc xẻng mới mua để đào một cái hố trên nền đất lạnh. Nỗi sợ hãi và tuyệt vọng trong lòng Jasmine lên đến đỉnh điểm khi cô bị Singh đặt xuống hố. Tiếng la hét trong hoảng loạn và sự đau đớn của cô gái trẻ
không đủ sức làm lung lay trái tim băng giá của Sinh. Và những giờ đầu tiên của ngày 6 tháng 3 năm 2021, Jasmine Cowell đã trút hơi thở cuối cùng trong nỗi cô độc và kinh hoàng. Sau khi gây án, Sinh vứt bỏ những vật dụng của Jasmine cùng dây thừng, băng keo, găng tay và khăn bịt mắt gần hiện trường. Khoảng 12 tiếng sau, vào lúc 2 giờ 27 phút chiều ngày 6 tháng 3, camera giao thông ghi lại hình ảnh chiếc xe của Sinh quay trở lại. Khoảng thời gian 8 tiếng đồng hồ giữa hai lần xuất hiện của chiếc xe cho thấy Sinh đã có đủ thời gian để hoàn tất việc chôn cất Jasmine và thực hiện một số hành động khác chưa được làm rõ. Tại Adelaide, gia đình Jasmine bắt đầu hoảng sợ khi cô không đến làm việc như thường lệ. Chiếc xe của cô được phát hiện bị bỏ lại tại bãi đậu xe của viện dưỡng lão. Lo lắng tột độ, họ nhanh chóng đến đồn cảnh sát Henley Street để trình báo sự mất tích của con gái. Chỉ vài giờ sau khi Sinh trở về nhà, vào ngày 6 tháng 3, cảnh sát đã có mặt để thẩm vấn hắn. Ban đầu Sinh một mực chối tội và khẳng định rằng hắn không nhớ lần cuối cùng gặp Jasmine là khi nào, đồng thời khai rằng hắn đã ở nhà suốt đêm hôm đó. Tuy nhiên, trước sức ép của các bằng chứng và điều tra, chỉ một ngày sau, Sinh thay đổi lời khai, thừa nhận rằng Jasmine đã qua đời, nhưng hắn ta không phải là hung thủ. Sinh bịa đặt một câu chuyện rằng Jasmine đã rời bỏ cuộc sống và hắn chỉ tình cờ phát hiện thi thể, sau đó an táng cô vì lòng thương hại. Khi cảnh sát yêu cầu chỉ ra địa điểm đó, Sinh dẫn họ đến dãy Flinders. Tại đây, cảnh sát tìm thấy giày, kính và bảng tên của Jasmine. Nhưng điều kinh hoàng hơn đang chờ họ, đó chính là thi thể của cô gái trẻ nằm sâu trong lớp đất lạnh. Ngày 8 tháng 3 năm 2021, Sinh bị bắt và chính thức bị buộc tội sát nhân. Trong quá trình điều tra, cảnh sát tìm thấy một tin nhắn chưa được gửi trong điện thoại của Sinh, nội dung như sau: số mày thật xui xẻo khi tao vẫn còn sống. Cứ chờ mà xem, tất cả sẽ có câu trả lời. Lời đe dọa lạnh lùng và đầy thù hận ấy cuối cùng đã trở thành hiện thực bi thảm. Đến giữa tháng 3 năm 2021, trước thềm phiên tòa xét xử, gia đình Jasmine đã tổ chức một buổi lễ tưởng niệm đầy xúc động tại nơi cô đã ra đi. Họ mang theo những bó hoa tươi, gấu bông và những ngọn nến đặt lên phần mộ của cô, với hy vọng biến nơi đây thành một không gian yên bình, xứng đáng với cuộc đời ngắn ngủi nhưng đáng nhớ của cô gái trẻ xấu số. Chị gái Jasmine đặt tay lên mộ và nghẹn ngào thì thầm: nguyện hồn em được an nghỉ nơi suối vàng. Nếu em đang theo dõi chúng tôi, chị yêu và nhớ em rất nhiều. Gia đình cũng trồng những cây bản địa quanh mộ để khắc sâu kỷ niệm và giữ mãi hình bóng của Jasmine bên cạnh họ. Trong dòng nước mắt, chị gái cô chia sẻ: chúng tôi vẫn không thể tin rằng chuyện này đã xảy ra. Jasmine ra đi quá bi thảm. Tôi nhớ những cuộc trò chuyện, những khoảnh khắc gia đình ấm áp mà chúng tôi đã từng có bên nhau. Trong khi gia đình Jasmine chìm đắm trong đau đớn và tiếc thương, mẹ của Sinh ở Ấn Độ lại một mực bênh vực con trai và khẳng định rằng hắn không phạm tội. Bà kể lại một phiên bản khác của câu chuyện dựa trên lời khai do chính Sinh bịa đặt. Theo bà, Sinh và Jasmine từng dự định kết hôn nhưng bị gia đình cô phản đối. Trong cơn tuyệt vọng, Jasmine đã quyết định chấm dứt sự sống. Bà cho rằng con trai bà không phải là kẻ sát nhân, mà chỉ vì nghĩ rằng Jasmine đã qua đời nên mới mai táng cô trong lúc hoảng loạn. Bà đau đớn phân trần: chúng tôi cầu nguyện cho con trai mình. Sai lầm duy nhất của nó là đã mai táng cô gái đó khi tinh thần rối loạn. Nếu gia đình cô ấy đồng ý cho họ kết hôn, cả hai đã có một cuộc sống hạnh phúc và bi kịch này đã không xảy ra. Ban đầu, Sinh ngoan cố phủ nhận tội sát hại, khai rằng hắn chỉ tình cờ phát hiện thi thể Jasmine sau khi cô lìa trần và quyết định mai táng cô vì lòng thương cảm. Tuy nhiên, kết quả khám nghiệm tử thi đã hoàn toàn bác bỏ lời khai này. Kết quả cho thấy Jasmine tử vong vì ngạt thở do hít phải đất, một sự ra đi đầy đau đớn và tàn khốc khi cô vẫn trong tình trạng tỉnh táo. Đối mặt với những bằng chứng không thể chối cãi, Sinh cuối cùng đã thừa nhận tội ác của mình, nhận tội sát hại chỉ một tháng trước khi phiên tòa dự kiến diễn ra vào tháng 3 năm 2023. Gia đình Jasmine không cảm thấy bất ngờ trước lời nhận tội này. Họ đã sớm tin vào sự thật tàn khốc ngay từ những ngày đầu. Mẹ của cô chia sẻ trong nước mắt: chúng tôi không ngạc nhiên. Ngay từ đầu, chúng tôi đã biết hắn ta có tội. Nhưng chúng tôi mừng vì cuối cùng hắn ta đã phải nhận tội và đối diện với công lý. Trong phiên tòa, thẩm phán Adam Kimber không giấu nổi sự phẫn nộ khi mô tả tội ác của Sinh là tàn bạo và vô nhân tính. Ông nói không có từ ngữ nào có thể diễn tả hết nỗi kinh hoàng mà Jasmine phải chịu đựng. Cô ấy đã bị bắt cóc, khống chế và giam cầm suốt chuyến xe dài từ Adelaide đến Moratlana Creek. Để rồi cuối cùng, cô ấy phải đối diện với nỗi sợ hãi khủng khiếp nhất khi nhận ra mình đang bị tước đoạt đi mạng sống. Tất cả những gì cô ấy trải qua đều vượt xa sức tưởng tượng của chúng ta.
Dù Singh không tiết lộ toàn bộ chi tiết về quá trình bắt cóc và sát hại Jasmine, nhưng tòa án xác định rằng các bằng chứng vật lý và lời nhận tội của hắn là đủ để kết án. Thẩm phán Kimber tiếp tục nhấn mạnh rằng Jasmine đã trải qua nỗi đau và sợ hãi khôn cùng suốt chặng đường từ Adelaide đến Flinders. Suốt nhiều giờ liền, cô Kaur hẳn đã phải chịu đựng nỗi kinh hoàng tột độ. Thẩm phán Kimber nhấn mạnh bị cáo không thể nào không nhận thức được điều đó. Hắn đã đào một cái hố và nhẫn tâm tước đoạt mạng sống khi cô ấy vẫn còn tỉnh táo, bất lực trong nỗi tuyệt vọng. Thẩm phán kết luận rằng hành động của Singh là có tính toán kỹ lưỡng và hoàn toàn có chủ ý sát hại. Ông tuyên bố bị cáo đã có đủ thời gian để suy nghĩ lại, để từ bỏ kế hoạch tàn độc này. Nhưng thay vào đó, hắn chọn cách kết liễu Jasmine nhằm trừng phạt cô vì đã chấm dứt mối quan hệ và tố cáo hắn với cảnh sát. Với tội danh sát nhân, Singh bị kết án tù trung thân không ân xá, mức án bắt buộc theo luật pháp Úc. Hắn sẽ phải đối mặt với ít nhất 22 năm 8 tháng tù giam trước khi có cơ hội được xét ân xá. Thậm chí sau khi mãn hạn tù, Singh có nhiều khả năng sẽ bị trục xuất về Ấn Độ. Sau phiên tòa, mẹ của Jasmine, bà Raipan Kaur, đã có bài phát biểu đầy xúc động. Giọng bà run rẩy, nhưng từng lời nói đều chất chứa nỗi đau không thể nào nguôi ngoai. Bà nói, hôm nay tôi không cảm thấy vui mừng. Tôi ước gì mình không phải đứng đây và Jasmine vẫn còn sống bên cạnh tôi. Tôi vẫn nói chuyện với con bé mỗi ngày. Ai mà chẳng chúc con mình ngủ ngon mỗi tối, đúng không? Tôi cũng vậy. Tôi vẫn luôn nói lời chúc ngủ ngon với con gái tôi. Bà nghẹn ngào nói tiếp, công lý đã được thực thi và chúng tôi cảm thấy nhẹ nhõm phần nào. Chúng tôi hoan nghênh bản án này, nhưng tôi phải nói rằng gia đình tôi và tôi cũng đang phải chịu đựng bản án chung thân của riêng mình. Một cuộc sống mà chúng tôi sẽ không bao giờ còn có Jasmine bên cạnh. Vụ án của Jasmine Kaur không chỉ là một câu chuyện bi thảm, mà còn là lời cảnh tỉnh sâu sắc về hậu quả tàn khốc của bạo lực gia đình và sự chiếm hữu trong tình yêu. Nó nhắc nhở chúng ta rằng những hành vi kiểm soát, đe dọa và bạo lực có thể dẫn đến những kết cục không ai mong muốn nếu không được can thiệp kịp thời. Hơn bao giờ hết, việc lên tiếng và tìm kiếm sự giúp đỡ là vô cùng cần thiết. Đừng bao giờ im lặng trước bạo lực. Hãy dũng cảm đứng lên, nói sự thật và bảo vệ chính mình. Nếu bạn hoặc ai đó bạn biết đang đối mặt với tình huống tương tự, đừng ngần ngại liên hệ ngay với các cơ quan chức năng để được hỗ trợ kịp thời. Câu chuyện của Jasmine Kaur đã khép lại, nhưng những bài học mà nó để lại vẫn còn nguyên giá trị. Đó là bài học về sự tỉnh táo trong tình yêu, về lòng tin và cả những giới hạn cần thiết để đảm bảo sự an toàn của bản thân. Bạn suy nghĩ như thế nào về vụ án này? Theo bạn, chúng ta cần có những biện pháp gì để bảo vệ những người dễ tổn thương trước các mối quan hệ độc hại? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới. Và đừng quên nhấn like và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để theo dõi thêm nhiều câu chuyện tội ác có thật khác. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.